Mời mọi người. Xin chào các bạn đến với Phượt TV và chúng ta cùng nhau khám phá bữa ăn cơm trưa tại Bình Định. Đây là Gia Lai nha các bạn. Đây là mình sẽ giới thiệu đến các bạn, đây là món tré này, đây là món chả này, thịt nướng này, thịt bò nướng này, chả tôm đất nổi tiếng Đầm Thị Nại này, và đặc biệt là cá bánh hỏi. Chúng ta sẽ cuốn bánh tráng ăn kèm với rau sống nữa các bạn. Ngoài ra thì ở đây còn có mà lớn như bị mình tả hay sao? chả ram, truyền qua ram. chính Ở đây này có. Đây là nem. Bị mình tả hay sao? Ở đây mua chỗ. Đây là nem chả Bình Định các bạn, nem chả chợ Vinh, nổi tiếng Bình Định. Rồi mình làm tí nem nha. Có thiếu nước chấm Nem không nướng gì các không bạn. cậu? Cái lấy cho cậu. Rồi nem nướng đây, nem nướng đây. Bò nướng lên luôn. Đúng rồi. Đây là tré. Là bò. Rồi bánh hỏi, bánh hỏi. Bánh hỏi Bình Định. Ăn kèm với thịt nướng. Cái gì đó? Đây là chế heo, còn đây là chế bò. Rồi. Rất là ngon nha. Chúng ta Bữa đó con gặp lần đầu đúng không? chế bò nướng lá chuối nè. Con không biết. Không gặp lâu thêm. À, Phải chán một cố luôn.